Bởi ở Sài Gòn họ đâu có làm kỹ như mình. Ba mớ đem ra bán, thứ đó ăn chết luôn, cắn vô còn khen ngon nữa chứ. Làm rồi thật lắm, có bao huyết hậu nè, làm vô có thứ nè. Huyết hậu, thịt này kia, gan thêm vô bằng vô nữa. Rất là ngon, cái mình dồn vô cái cột đầu đây luộc. Luộc chín xong rồi đem chiên lại cái nữa. đúng rồi. Xin chào quý anh chị em. Thì giờ đây Vũ đang ở Bến Tre và về quê nhà của mình để tham dự bữa tiệc của đứa em ruột. Thì về quê thì sẵn phụ giúp gia đình những công việc tiệc tùng. Thì sẵn ngày hôm nay Vũ đi quay ở khu vực cái lò heo ở địa phương. Đây là cái nơi mà chủ yếu người ta sẽ là làm những cái món heo quay, là quay theo kiểu truyền thống. Và những gì bạn thấy đó, ngày hôm nay mua trúng cái con heo rất là nhiều sáng lợn. Và thật sự cũng hơi kinh hãi khi phải ăn phải. Gửi cái quý anh chị để xem cảnh giác. Wow, đúng nhắn hả? Trời ơi trời. Dốc không phải là vuốt không có Rồi ra. nè, nó nhỏ nhỏ nè. Anh trên phụ xếp tôi quá trời luôn là vuốt không có ra. Nhiều như vậy hàng chi nó chặt không vậy đó hả? Ra. Để vợ, ông anh vợ nó chuyên môn ăn phèo nè. Mà phèo phải bằng kỹ nha, anh không nói. Vuốt thì sao là chết luôn á. Má ơi, nó dưng lương vậy trời. Ở chợ nó làm có kỹ như anh gì đâu. Nó có một lần mằn mò như trời ơi, như con lương luôn chị ơi. Em thấy em quải rồi đó. Chóng mặt rồi đó. Ủa này bà bắt heo đâu ta? Ủa anh kiếm nữa hả? Đúng ra sổ từ nhỏ là đâu có ha. Rồi em nghĩ vậy là hết ăn rồi không? Sao phải có đường nào mà ấy được hả? Sạch được, tép nữa được, khúc được. Cũng ghiền món này. Trời ơi, như lương. Này gì luộc được gì hết. Chiên giòn. Quá trời luôn. Nó lạnh rồi ha. Tại nó chặt quá rồi, còn sao mà xuống nổi. Này nó hàng phá đóng rồi. Này heo lẻ hay sao mà ta nuôi ta không xuống lãi thôi. Quá trời luôn. Quải. Ôi ơi. Đây nè. Dám cân dám nãy giờ dám cân 200 gram rồi. Trời ơi trời. Cái này mấy ông ẩu mấy ông đâu thèm vậy thôi. Đúng rồi. Hôm nay tối nay về ngồi ăn mà cười không. Nói đâu biết nha. Trời ơi nói biết thì nó nghỉ luôn, nó về luôn. Tự nhiên hồi mình coi mình có mình. Còn mấy dân nhậu nó ghiền cái này lắm. Ăn ngon á. Ăn cho ngon không á. Dân nhậu là ghiền này lắm. Này gặp mẹ vợ em là bà xỉu luôn. Bà thấy con này bà sợ.
Cho an toàn chị ha, sạch sẽ. Trời ơi chị mần vậy là sạch nữa người ta nữa. Đúng rồi. Cảm giác giống như mình cảm giác mình thấy mà mình chịu được là người ta chịu được đúng không? Lên mấy lò kia làm Trời ơi thứ đó chết luôn. Đủ xài. Khúc dưới nó ra không được nó chặt lại ha, nước lại nó chặt lại. Con lãi bự thì cái hán lương ha. Con mập nữa là phải vậy đâu. Trời ơi. Ngu à. Trời ơi, vậy chắc ăn chị ơi. Kệ nó ăn uống có nhiêu đâu mà ha. Sạch sẽ. Trời ơi, một con trời ơi kìa. Vui thiệt chứ. Bộn rồi đó. Con này nó kéo người nó luôn. Nói chứ giờ heo là chắc heo nuôi vườn, heo nào chắc cũng vậy. Xấu là không mình có nuôi lâu quá nó có lại nữa. Sáu lái định kỳ mấy trang trại nó làm kỹ. Rồi ra. Sao cũng được, quan trọng mà kỹ sạch sẽ là ăn cũng ngon, cái đâu có bình thường. Tại dồn cột xuống rồi phải không chị? Đó, điếm.